Ngày 8 tháng 12 năm 2025, bầu trời biên giới Thái Lan Campuchia bất ngờ bùng nổ trong những đợt không kích dữ dội, phá tan hoàn toàn lệnh ngừng bắn mà cả Đông Nam Á đặt kỳ vọng. Khi tiếng nổ còn chưa dứt, một thứ khác còn đáng sợ hơn lập tức trỗi dậy. Những tin đồn từng bị phủ nhận trước đây về việc Trung Quốc bí mật tuồn vũ khí cho Campuchia. Và lần này, chúng trở nên nghiêm trọng hơn bao giờ hết khi truyền thông quốc tế dẫn lời tình báo Thái Lan tiết lộ rằng máy bay vận tải hạng nặng Y-20 của Trung Quốc đã xuất hiện nhiều lần tại Campuchia trước khi chiến sự bùng phát. Cùng lúc đó, các hệ thống pháo phản lực tầm xa PHL-03 loại có thể đánh sâu hàng trăm km lại được ghi nhận gần biên giới Thái Lan. Tất cả khiến nghi vấn cũ sống dậy mạnh mẽ. Liệu đây chỉ là trùng hợp hay là dấu hiệu của một dòng viện trợ bí mật đang được kích hoạt? Ấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để theo dõi toàn cảnh cuộc khủng hoảng nguy hiểm này. Căng thẳng tại biên giới Thái Lan và Campuchia trong suốt nhiều tuần lễ đã tạo ra một bầu không khí ngột ngạt, nơi bất kỳ một động thái nhỏ nào cũng có thể trở thành mồi lửa kích hoạt một cuộc xung đột lớn hơn. Trước khi biến cố ngày 8 tháng 12 năm 2025 xảy ra, khu vực này đã liên tục chứng kiến những đợt pháo kích qua lại, những va chạm lẻ tẻ giữa các đơn vị tuần tra và những dấu hiệu cho thấy hai bên đều đang âm thầm tăng cường lực lượng. Nguyên nhân khởi nguồn của toàn bộ cuộc khủng hoảng bắt đầu từ vụ nổ mìn khiến 5 binh sĩ Thái Lan bị thương, sau đó nhanh chóng leo thang thành nhiều cuộc tấn công bằng pháo phản lực dọc tuyến biên giới dài hơn 800 km. Đối với người dân sống tại khu vực này, sự bất an trở thành điều thường trực khi họ buộc phải đối mặt với tình trạng sơ tán liên tục, mất mát tài sản và nguy cơ tính mạng bị đe dọa từng giờ từng phút. Điều khiến Thái Lan đặc biệt lo ngại không chỉ là diễn biến giao tranh mà còn là sự hiện diện của các hệ thống pháo phản lực tầm xa do Trung Quốc phát triển. Trong đó, loại được nhắc đến nhiều nhất chính là PHL-03, phiên bản xuất khẩu thường được gọi dưới mã PSL-03. Đây là hệ thống pháo phản lực cỡ nòng 300mm, có khả năng tấn công các mục tiêu cách xa hàng trăm km, với tầm bắn tối đa tới 130 km trong một số biến thể. PHL-03 có thể vươn tới các khu vực trọng yếu của Thái Lan như Ubon Ratchathani hoặc các trung tâm hậu cần gần biên giới. Mỗi bệ phóng PHL-03 mang theo 12 ống phóng, sử dụng đạn rocket dẫn đường hoặc không dẫn đường, tùy cấu hình. Sức công phá của nó đủ để gây thiệt hại nghiêm trọng cho cả mục tiêu quân sự lẫn dân sự nếu được sử dụng trong điều kiện chiến tranh. Thái Lan không thể bỏ qua việc những loại khí tài này được quan sát xuất hiện ở phía bên kia biên giới. Báo cáo từ các đơn vị quân đội vùng 2 từng cảnh báo Campuchia có thể sử dụng các hệ thống pháo phản lực này để đe dọa trực tiếp đến lãnh thổ Thái Lan. Dù chưa có bằng chứng cho thấy Campuchia đã triển khai PHL-03 trong giao tranh, nhưng chỉ riêng sự xuất hiện của chúng cũng đã đủ gây ra làn sóng lo ngại. Các chuyên gia quân sự tại Bangkok nhận định rằng nếu Campuchia thật sự sử dụng những hệ thống pháo phản lực tầm xa vào thời điểm xung đột đang căng như dây đàn, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng và có thể kéo theo các nước lớn vào vòng xoáy leo thang. Không chỉ có PHL-03, Campuchia trước đó còn được cho là đã tiếp nhận nhiều tổ hợp pháo phản lực A2 cỡ 300mm và Type 90B cỡ 122mm từ Trung Quốc theo các hợp đồng hợp tác quân sự đã ký trong những năm trước. A2 vốn là phiên bản xuất khẩu của hệ thống pháo phản lực PHL-03. Điều này cho thấy kho vũ khí của Campuchia được trang bị khá hiện đại, đặc biệt khi so với các quốc gia Đông Nam Á khác. Tuy nhiên, điểm khiến nhiều người đặt dấu hỏi chính là thời điểm xuất hiện của những hệ thống này. Liệu chúng đã có mặt từ nhiều năm trước trong các cuộc viện trợ quân sự theo thỏa thuận hợp tác song phương, hay chúng mới được bổ sung gần đây khi xung đột leo thang? Câu hỏi này càng phức tạp hơn khi Thái Lan cho biết họ đã tổ chức một cuộc họp khẩn tại Bắc Kinh với Văn phòng Hợp tác Quân sự Quốc tế của quân đội Trung Quốc. Tại đây, đại diện phía Trung Quốc tuyên bố dứt khoát rằng Bắc Kinh không hề cung cấp bất kỳ thiết bị quân sự nào cho Campuchia kể từ khi căng thẳng bùng phát. Theo lời Đại tá Thịnh Vĩ, mọi khí tài có nguồn gốc Trung Quốc được nhìn thấy ở Campuchia đều là kết quả của các chương trình hợp tác trong quá khứ, không liên quan gì đến tình hình hiện tại. Trung Quốc cũng khẳng định rằng những thông tin bị nghi ngờ là do các đối tượng xấu tung tin giả nhằm kích động sự thù địch giữa hai quốc gia Đông Nam Á. Tuy nhiên, lời phủ nhận của Bắc Kinh không thể khiến những nghi vấn biến mất. Trên thực tế, quan hệ quân sự giữa Trung Quốc và Campuchia đã kéo dài hàng chục năm, bao gồm nhiều chương trình viện trợ khí tài, huấn luyện, trao đổi quân sự và cả việc Campuchia cho phép Trung Quốc sử dụng một số cơ sở chiến lược trên lãnh thổ của mình. Trong nhiều cuộc tập trận chung, phía Campuchia từng thử nghiệm những loại vũ khí do Trung Quốc cung cấp hoặc sản xuất. Vì vậy, dù Bắc Kinh phủ nhận đã chuyển giao vũ khí mới, nhiều chuyên gia vẫn cho rằng khả năng Campuchia sở hữu thêm khí tài trong các chương trình giải ngân theo giai đoạn là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Trong bối cảnh đó, việc các loại pháo phản lực tầm xa xuất hiện gần khu vực giao tranh khiến Thái Lan buộc phải tăng cường các biện pháp giám sát. Bangkok lo ngại rằng bất kỳ động thái sai lệch nào của Campuchia cũng có thể đặt các tỉnh phía đông bắc Thái Lan vào tình thế nguy hiểm. Khi chiến sự diễn biến thất thường, Thái Lan đã huy động lực lượng giám sát biên giới, triển khai thêm radar cảnh giới và phối hợp tình báo với các quốc gia trong khu vực nhằm theo dõi sát hoạt động quân sự của Campuchia. Với người dân khu vực, sự xuất hiện của những vũ khí hạng nặng như PHL-03 có khả năng gây ra sự hoang mang tột độ. Mỗi lần nghe tin về một đợt pháo kích hay giao tranh mới, hàng trăm gia đình lại phải vội vã thu gom đồ đạc và rời khỏi nhà để tìm nơi trú ẩn.
Đối với họ, chiến tranh không phải là những con số hay phân tích chiến lược mà là nỗi sợ hãi hiện hữu từng ngày, từng giờ. Tất cả những điều này tạo nên một bức tranh chiến sự vừa căng thẳng vừa đầy bất trắc, nơi mà mỗi bước đi của hai quốc gia đều được tính toán cẩn trọng nhưng cũng chứa đựng nguy cơ bùng nổ khó lường. Sự hiện diện của các hệ thống vũ khí có nguồn gốc từ Trung Quốc chỉ làm mọi thứ trở nên phức tạp hơn, khiến nghi vấn về vai trò thật sự của Bắc Kinh luôn treo lơ lửng như một bóng mây nặng nề phía trên cuộc khủng hoảng đang diễn ra. Trong bối cảnh đó, Thái Lan lẫn Campuchia đều đứng trước ngã rẽ nguy hiểm, nơi mà bất kỳ quyết định sai lầm nào cũng có thể thổi bùng một cuộc chiến mới lớn hơn rất nhiều so với những gì họ đang đối mặt. Và cho đến khi mọi thứ được làm sáng tỏ, câu chuyện về nguồn gốc của những hệ thống pháo phản lực tầm xa kia vẫn sẽ là một trong những câu hỏi được quan tâm nhiều nhất ở biên giới hai nước. Trong nhiều năm qua, mối quan hệ quân sự giữa Campuchia và Trung Quốc đã phát triển theo hướng ngày càng gắn bó, không chỉ dừng lại ở các thỏa thuận viện trợ hay hỗ trợ kỹ thuật đơn thuần. Những hợp tác này diễn ra liên tục, lâu dài và mở rộng theo từng giai đoạn, tạo ra một hệ thống liên kết quân sự khá đặc biệt giữa hai nước. Trung Quốc là đối tác cung cấp khí tài lớn nhất cho Campuchia, đồng thời đóng vai trò cố vấn và huấn luyện lực lượng vũ trang Phnom Penh theo lộ trình dài hạn. Chính vì vậy, khi những nghi vấn về việc Bắc Kinh bí mật hỗ trợ quân sự cho Campuchia xuất hiện, người ta lập tức nhìn lại toàn bộ cấu trúc hợp tác mà hai quốc gia đã xây dựng trong nhiều thập kỷ. Một trong những trụ cột lớn nhất của quan hệ này chính là các chương trình viện trợ khí tài không hoàn lại. Trung Quốc trong suốt nhiều năm đã cung cấp cho Campuchia nhiều loại vũ khí từ nhẹ đến nặng, bao gồm pháo phản lực, xe thiết giáp, hệ thống phòng không, trang bị thông tin liên lạc, tàu tuần tra và thiết bị hỗ trợ chiến trường. Thông thường, các gói viện trợ này được công bố khá mơ hồ về số lượng và loại hình, nhưng giới quan sát đều hiểu rằng Campuchia nhận được nguồn hỗ trợ quân sự đáng kể từ Bắc Kinh. Đặc biệt, những khí tài như pháo phản lực phóng loạt và xe bọc thép lại chính là những thành phần quan trọng mà Campuchia đã phô diễn trong các cuộc duyệt binh hay tập trận chung. Song song với viện trợ khí tài, Trung Quốc còn triển khai các chương trình huấn luyện dài hạn cho sĩ quan và đơn vị chiến đấu của Campuchia. Nhiều khóa huấn luyện về chiến thuật bộ binh, vận hành khí tài hạng nặng, tác chiến phòng không, thậm chí cả tác chiến điện tử được tổ chức với sự hướng dẫn của các chuyên gia Trung Quốc. Điều này không chỉ nâng cao năng lực chiến đấu của Campuchia mà còn tạo ra sự gắn kết chặt chẽ giữa hai lực lượng vũ trang. Một số sĩ quan Campuchia được gửi sang học tập tại các học viện quân sự của Trung Quốc, tạo nên thế hệ cán bộ quân sự có tư duy và cách tiếp cận gần gũi với học thuyết tác chiến Trung Quốc. Không thể bỏ qua chuỗi tập trận thường niên giữa hai quốc gia, nơi Campuchia được trực tiếp tiếp cận nhiều loại vũ khí hiện đại. Trong các cuộc tập trận này, Trung Quốc chia sẻ kinh nghiệm tác chiến, thử nghiệm các hệ thống pháo phản lực, xe thiết giáp, máy bay không người lái và nhiều khí tài công nghệ cao. Đây cũng là cơ hội để Campuchia đánh giá hiệu quả của các loại vũ khí do Trung Quốc cung cấp và xem xét nâng cấp hoặc tiếp nhận thêm. Nhiều nhà quan sát nhận định rằng chính các cuộc tập trận như vậy đã giúp Campuchia làm quen với những loại vũ khí mà họ sử dụng hiện nay. Trong bối cảnh hợp tác sâu rộng như thế, các chuyên gia quân sự cho rằng việc Campuchia xuất hiện nhiều loại khí tài có nguồn gốc từ Trung Quốc là điều hoàn toàn bình thường, không nhất thiết phải đến từ các hợp đồng mới. Một số chuyên gia nhấn mạnh rằng Trung Quốc hoàn toàn có thể thực hiện giải ngân theo từng giai đoạn các gói viện trợ đã ký từ nhiều năm trước. Tức là dù không có hợp tác mới, vũ khí vẫn có thể được chuyển giao theo lịch trình cũ. Vì vậy, Bắc Kinh phủ nhận việc gửi vũ khí mới không có nghĩa Campuchia không nhận được sự hậu thuẫn chiến lược trong dài hạn. Tuy nhiên, những lời giải thích này vẫn chưa đủ sức làm tan đi các nghi vấn, đặc biệt khi xét đến đặc điểm kỹ thuật của các loại khí tài mà Campuchia đang sở hữu. Một trong số đó là A2, phiên bản xuất khẩu của hệ thống pháo phản lực PHL-03. A2 sử dụng đạn rocket cỡ nòng 300mm, tầm bắn có thể đạt từ 70 đến hơn 130 km tùy loại đạn. Nó được thiết kế trên khung gầm bánh lốp, có khả năng cơ động cao và triển khai nhanh. Một loạt A2 có thể phá hủy diện tích lớn, phá công sự, triệt phá tuyến phòng thủ hoặc hỗ trợ tấn công tầm xa. Với 12 ống phóng, tốc độ bắn và mức độ sát thương của A2 khiến nó trở thành một trong những hệ thống pháo phản lực uy lực nhất Đông Nam Á. Song song với đó là PHL-03, hệ thống pháo phản lực chủ lực của Trung Quốc, từ đó A2 được phát triển theo định hướng xuất khẩu. PHL-03 sử dụng cùng cỡ nòng nhưng được tích hợp nhiều hệ thống dẫn đường tiên tiến hơn trong các biến thể nội địa. Việc Campuchia sở hữu A2 từng khiến dư luận quốc tế chú ý, bởi điều này cho thấy một quốc gia có tiềm lực quân sự trung bình cũng có thể tiếp cận loại khí tài có sức phá hủy lớn theo hướng dẫn chiến thuật của Trung Quốc. Sức mạnh của PHL-03 hay A2 không nằm ở một quả đạn, mà ở khả năng bắn loạt nhiều rocket trong thời gian ngắn, biến cả một khu vực rộng thành mục tiêu bị bão lửa dội xuống. Ngoài pháo phản lực, Campuchia còn có Type 90B, hệ thống pháo phản lực cỡ nhỏ hơn 122mm. Tuy tầm bắn ngắn hơn, Type 90B lại có ưu điểm cơ động cao, phù hợp với địa hình phức tạp và các tình huống bắn yểm trợ gần. Nó được xem là giải pháp tầm trung, bổ sung cho A2 trong các chiến thuật tấn công đa tầng. Đối với một quốc gia có nguồn lực hạn chế như Campuchia, việc kết hợp các hệ thống pháo phản lực từ nhỏ đến lớn giúp họ xây dựng năng lực phòng thủ đa dạng hơn. Không dừng lại ở pháo phản lực, Campuchia còn được Trung Quốc hỗ trợ triển khai nhiều loại máy bay không người lái UAV dùng cho trinh sát và hỗ trợ tác chiến.
Các UAV của Trung Quốc thường có tầm hoạt động xa, thời gian bay lâu và tích hợp hệ thống quan sát tiên tiến, giúp Campuchia nâng cao khả năng theo dõi biên giới, giám sát chiến trường và thu thập tình báo. Trong các cuộc tập trận chung, UAV thường được sử dụng để điều chỉnh hỏa lực cho pháo phản lực, cho phép nâng độ chính xác lên mức đáng kể. Điều này làm Campuchia trở thành một trong những quốc gia sở hữu năng lực tác chiến bằng UAV khá hoàn thiện trong khu vực. Trong khi Campuchia tăng cường năng lực, Trung Quốc vẫn liên tục khẳng định rằng họ không tiếp tế bất kỳ loại vũ khí nào khi xung đột leo thang. Bắc Kinh chủ trương giữ hình ảnh trung lập, tránh bị xem là bên đẩy khu vực vào khủng hoảng. Theo quan điểm của họ, việc hỗ trợ Campuchia trong quá khứ hoàn toàn minh bạch, còn những gì đang diễn ra ở hiện trường không nằm trong sự kiểm soát chủ động của họ. Tuy nhiên, dù Trung Quốc phủ nhận mạnh mẽ, điều đó không giúp xóa bỏ các nghi vấn, bởi mạng lưới hợp tác quân sự giữa hai nước vốn đã kéo dài quá lâu và quá sâu. Việc Campuchia sở hữu những hệ thống pháo hiện đại, UAV trinh sát tầm xa và khí tài có nguồn gốc từ Trung Quốc khiến khu vực phải đặt câu hỏi về mức độ thực sự của sự hỗ trợ này. Nhưng ở thời điểm hiện tại, không có bằng chứng xác thực cho thấy Trung Quốc tuồn vũ khí mới vào thời điểm căng thẳng leo thang. Điều này tạo ra một khoảng trống thông tin, nơi lời phủ nhận của Bắc Kinh tồn tại song song với những nghi vấn ngày càng lớn. Và chính trong khoảng trống ấy, quan hệ quân sự Campuchia-Trung Quốc trở thành một chủ đề khó giải thích nhất trong toàn bộ cuộc khủng hoảng. Cuộc khủng hoảng giữa Thái Lan và Campuchia trong năm 2025 đã diễn biến nhanh đến mức không ai có thể ngờ. Nguyên nhân sâu xa bắt đầu từ một vụ nổ mìn xảy ra vào ngày 24 tháng 7 năm 2025, khiến 5 binh sĩ Thái Lan bị thương. Sự cố này, dù ban đầu chỉ được xem là tai nạn do các tàn dư chiến tranh để lại, đã nhanh chóng trở thành chất xúc tác đẩy hai nước vào một chuỗi phản ứng nguy hiểm. Ngay sau vụ việc, Thái Lan lập tức tăng cường lực lượng đến các khu vực nhạy cảm dọc biên giới, trong khi Campuchia cũng triển khai quân với lý do bảo vệ lãnh thổ. Những căng thẳng âm ỉ bùng lên dữ dội, dẫn đến nhiều vụ đụng độ và pháo kích qua lại, khiến hơn 40 người thiệt mạng và 300 dân thường phải sơ tán. Sự leo thang này nhanh chóng khiến nhiều quốc gia trong khu vực lo ngại. Các bên thứ ba nhận thấy nếu Thái Lan và Campuchia tiếp tục giao tranh, cuộc khủng hoảng có thể vượt khỏi phạm vi biên giới và trở thành một điểm nóng mới của Đông Nam Á. Malaysia dưới sự dẫn dắt của Thủ tướng Anwar Ibrahim đã chủ động đứng ra làm trung gian, đồng thời kêu gọi sự tham gia của Hoa Kỳ và Trung Quốc trong nỗ lực ngoại giao nhằm giảm nhiệt tình hình. Sau nhiều cuộc đàm phán căng thẳng, lệnh ngừng bắn cuối cùng đã được hai nước thống nhất vào ngày 28 tháng 7 năm 2025. Lệnh ngừng bắn này đem đến hy vọng rằng hai bên sẽ có thời gian ổn định lại tình hình và tìm hướng giải quyết hòa bình. Tuy nhiên, hy vọng ấy chỉ tồn tại trong một khoảng thời gian ngắn ngủi. Ngay sau khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực, Thái Lan liên tục cáo buộc Campuchia vi phạm các điều khoản thỏa thuận, từ việc điều quân áp sát biên giới đến triển khai vũ khí hạng nặng ở những vị trí nhạy cảm. Campuchia lập tức bác bỏ các cáo buộc này và tố ngược Thái Lan cố tình dựng chuyện để có cớ tiếp tục đe dọa an ninh của họ. Sự nghi kỵ giữa hai nước trở nên sâu sắc hơn, khiến bất kỳ sự cố nhỏ nào cũng đủ khả năng phá vỡ sự ổn định tạm thời. Dù vậy, cả hai nước vẫn buộc phải duy trì một số cơ chế phối hợp để hỗ trợ dân thường và hạn chế thiệt hại. Các chỉ huy quân đội hai bên được yêu cầu tổ chức gặp gỡ thường xuyên nhằm trao đổi thông tin và giảm thiểu hiểu lầm. Một số nhóm điều phối chung được thành lập để giám sát tình hình, giải quyết các sự cố bất ngờ và hỗ trợ sơ tán người dân khi cần thiết. Dù các hoạt động này phần nào giúp ổn định tình hình trước mắt, nhưng không thể xóa bỏ tình trạng căng như dây đàn dọc biên giới, nơi mỗi đơn vị quân đội đều trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Và rồi, mối lo ngại lớn nhất của cộng đồng quốc tế đã xảy đến. Rạng sáng ngày 8 tháng 12 năm 2025, nhiều tiếng nổ lớn vang lên dọc biên giới khi các máy bay chiến đấu của Thái Lan thực hiện đợt không kích dữ dội vào lãnh thổ Campuchia. Thái Lan tuyên bố họ buộc phải hành động sau khi phát hiện Campuchia triển khai pháo phản lực tầm xa PHL-03, hay còn gọi là PSL-03, ở vị trí có thể đe dọa trực tiếp đến các tỉnh phía đông bắc của Thái Lan. Đây là loại pháo có nguồn gốc từ Trung Quốc và từng là tâm điểm của những nghi vấn về khả năng xảy ra viện trợ quân sự từ Bắc Kinh cho Phnom Penh. Theo Thái Lan, nếu không hành động kịp thời, họ có thể đối mặt với một nguy cơ nghiêm trọng ở ngay sát biên giới. Phía Campuchia lập tức đưa ra phản ứng mạnh mẽ, gọi cuộc tấn công này là hành động phi nhân đạo và cố tình tấn công vào khu vực có dân thường sinh sống. Campuchia tuyên bố họ không triển khai pháo phản lực trong trạng thái chiến đấu và cho rằng Thái Lan đang cố tình thổi phồng thông tin để chính danh hóa hành động quân sự. Trong khi đó, Thái Lan khẳng định các đợt không kích là phòng vệ chính đáng. Cuộc tranh luận giữa hai nước tiếp tục trở nên căng thẳng hơn khi các nguồn tin địa phương xác nhận có 4 dân thường Campuchia thiệt mạng và một binh sĩ Thái Lan tử vong trong các vụ đụng độ sau đó. Nhưng con số gây sốc hơn cả chính là hàng trăm nghìn người dân hai bên biên giới phải vội vã sơ tán khỏi nhà cửa. Sự xuất hiện của những loại pháo phản lực có nguồn gốc Trung Quốc trong các cáo buộc của Thái Lan đã khiến cuộc xung đột vượt khỏi phạm vi song phương. Nhiều chuyên gia nhận định rằng việc một bên sử dụng vũ khí tầm xa có thể đe dọa lãnh thổ đối phương là yếu tố khiến tình hình leo thang nhanh chóng. Dù Trung Quốc phủ nhận họ không chuyển giao bất kỳ khí tài mới nào trong thời điểm căng thẳng, sự hiện diện của những loại pháo này vẫn khiến dư luận đặt câu hỏi về vai trò thực sự của Bắc Kinh trong cuộc khủng hoảng. Nỗi lo sợ lớn nhất của cộng đồng quốc tế lúc này chính là nguy cơ xung đột bị khu vực hóa. Nếu có bằng chứng cho thấy Trung Quốc hỗ trợ Campuchia,
ngay cả khi chỉ là về mặt kỹ thuật hoặc hậu cần. Hoa Kỳ với tư cách là đồng minh hiệp ước của Thái Lan từ năm 1954 sẽ buộc phải đưa ra phản ứng. Các biện pháp có thể bao gồm viện trợ quân sự cho Thái Lan, tổ chức tập trận chung ở gần khu vực biên giới hoặc vận động các nước phương Tây áp đặt lệnh cấm vận vũ khí đối với Campuchia. Trong khi đó, nếu Campuchia bị gây sức ép quốc tế quá mạnh, Trung Quốc có thể buộc phải can dự để bảo vệ lợi ích chiến lược của mình. Tất cả những yếu tố này khiến cả Đông Nam Á đứng trước nguy cơ trở thành sân khấu của cuộc cạnh tranh ảnh hưởng giữa hai siêu cường Hoa Kỳ và Trung Quốc. Một cuộc xung đột tưởng chừng chỉ nằm trong phạm vi biên giới hai nước đã có khả năng lan rộng và ảnh hưởng đến cấu trúc an ninh của toàn bộ khu vực. Và nếu vòng xoáy leo thang này không được kiểm soát, nó có thể trở thành một trong những điểm nóng chiến lược nguy hiểm nhất mà Đông Nam Á phải đối mặt trong nhiều thập niên qua. Cuộc khủng hoảng Thái Lan-Campuchia trong năm 2025 cho thấy mức độ mong manh của an ninh khu vực Đông Nam Á khi bất kỳ sự cố nhỏ nào cũng có thể tạo thành phản ứng dây chuyền vượt ngoài dự đoán. Vụ nổ mìn ngày 24 tháng 7 năm 2025 chỉ là một mảnh ghép trong bức tranh phức tạp hơn nhiều, nơi những nghi kỵ lịch sử, vấn đề lãnh thổ và sự can dự gián tiếp của các cường quốc đã đẩy hai quốc gia láng giềng vào thế đối đầu nguy hiểm. Dù Malaysia, Mỹ và Trung Quốc nỗ lực đứng ra làm trung gian, lệnh ngừng bắn đạt được ngày 28 tháng 7 không thể duy trì được lâu bởi sự thiếu tin tưởng đã ăn sâu trong nhận thức chiến lược của cả hai nước. Điều đáng lo ngại hơn là sự xuất hiện đồng thời của nhiều yếu tố có khả năng khiến cuộc xung đột vượt khỏi phạm vi song phương. Việc phía Thái Lan cáo buộc Campuchia triển khai pháo phản lực tầm xa PHL-03 ngay sát biên giới đã tạo ra một lý do nguy hiểm để thực hiện các đợt không kích vào ngày 8 tháng 12 năm 2025. Trong khi Campuchia phản bác, gọi đây là hành động phi nhân đạo, Thái Lan lại khẳng định đó là biện pháp phòng vệ chính đáng. Sự đối lập lập luận này cho thấy cả hai bên đều đang nhìn cuộc khủng hoảng qua lăng kính đe dọa và phòng thủ, thay vì thông qua một cơ chế minh bạch đủ mạnh để tránh leo thang. Sự xuất hiện của vũ khí có nguồn gốc Trung Quốc trong khu vực giao tranh càng khiến câu chuyện trở nên nhạy cảm. Mặc dù Bắc Kinh nhiều lần phủ nhận đã cung cấp bất kỳ lô vũ khí mới nào, mối quan hệ quân sự sâu rộng giữa Campuchia và Trung Quốc khiến dư luận khó lòng tin tưởng hoàn toàn vào tuyên bố này. Và chính sự mơ hồ ấy lại mở ra khoảng trống để tin đồn lan rộng, khiến cộng đồng quốc tế phải đặt câu hỏi về vai trò thật sự của các cường quốc trong cuộc xung đột. Nếu Trung Quốc bị cho là can dự, dù vô tình hay hữu ý, Hoa Kỳ với tư cách là đồng minh hiệp ước của Thái Lan chắc chắn sẽ phản ứng. Điều đó có thể dẫn đến một vòng leo thang mới, nơi viện trợ quân sự, các cuộc tập trận biên giới và thậm chí những biện pháp cấm vận được đưa vào bàn tính toán. Đông Nam Á vốn được xem là khu vực năng động và đang phát triển trong hòa bình, nhưng khủng hoảng lần này cho thấy sự ổn định này có thể lung lay dễ dàng như thế nào. Khi một cuộc xung đột nhỏ biến thành điểm nóng trong cuộc cạnh tranh ảnh hưởng giữa hai siêu cường, mọi quốc gia trong khu vực đều bị đặt vào tình thế phải lựa chọn hoặc ít nhất phải cân bằng chiến lược. Đây là điều mà ASEAN đã cố tránh trong suốt nhiều thập kỷ. Nhưng thực tế năm 2025 lại chứng minh rằng chỉ một sai lầm tính toán cũng có thể phá vỡ trạng thái cân bằng ấy. Điều quan trọng nhất hiện nay không chỉ là ngăn chặn chiến sự, mà còn phải xây dựng lại niềm tin giữa Thái Lan và Campuchia. Muốn làm được điều đó, các bên cần một cơ chế giám sát độc lập, minh bạch và liên tục, thay vì chỉ trông đợi vào các thỏa thuận ngừng bắn có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào. Nếu không có một giải pháp lâu dài, khu vực sẽ tiếp tục đứng trước nguy cơ bất ổn triền miên. Để theo dõi những phân tích mới nhất, những diễn biến căng thẳng hơn và các góc nhìn quân sự chuyên sâu, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Điều đó sẽ giúp bạn không bỏ lỡ bất kỳ thông tin quan trọng nào về những điểm nóng an ninh trên toàn thế giới.